mơ thấy uống rượu bia điểm báo gì? Nằm mơ thấy uống rượu bia là một giấc mơ thú vị, giấc mơ này sẽ đem đến cho bạn những điểm báo gì? Hãy cùng nghe các chuyên gia giải mã giấc mơ giải thích ý nghĩa ẩn sau trong giấc mơ này ngay nhé. Các nhà tâm lý học C. Ho rằng hàng đêm bạn có thể sẽ mơ thấy các giấc mơ khác nhau vào những thời điểm khác nhau, chúng có thể lồng ghép và có thể liên quan hay cũng có thể hoàn toàn khác nhau, và sẽ mang đến những ý nghĩa rất thú vị và đặc biệt. Nằm mơ thấy uống rượu là điểm gì khi ngủ có những giấc chiêm bao là điều rất quen thuộc với mỗi người. Tuy nhiên các giấc mơ rất đa dạng, vì vậy con người không thể biết trước mình sẽ mơ thấy gì. Mơ thấy uống rượu với bạn, nằm chiêm bao thấy mình uống rượu với bạn là điểm báo bạn hãy nên cẩn trọng hơn với bạn bè xung quanh mình. Có nhiều người trong số họ chỉ chơi với bạn để lợi dụng nhằm vụ lời cho lợi ích cá nhân của họ thôi. Mơ thấy uống rượu vang giấc mơ ngụ ý lời nhắc nhở trước khi đưa ra những quyết định trong công việc và cả cuộc sống bạn chưa suy nghĩ kỹ lưỡng về mọi khía cạnh. Mơ thấy say rượu, nếu chiêm bao thấy bị say rượu là điểm ám chỉ, sắp tới có thể bạn sẽ gặp phải chuyện không vui. Hãy chú ý tới mọi chuyện gần đây và tìm cách khắc phục. Mơ thấy chai rượu có ý nghĩa bạn là một người có cái tôi rất lớn và đặc biệt không bao giờ chịu lắng nghe và nhận sai. Mơ thấy mình uống rượu khi bạn nằm chiêm bao thấy mình uống rượu, điều này cho thấy bạn có nhu cầu hưởng thụ cuộc sống cao nhưng lại ngại đối mặt với khó khăn, thử thách. Chính vì thế cuộc sống hiện tại của bạn vẫn chưa có sự đột phá mà luôn dậm chân tại chỗ. Khi có khó khăn đến bạn thường chọn cách lẩn trốn hoặc tìm đến rượu để giải sầu. Đây là thói quen không tốt bạn nên thay đổi. Mơ thấy mình đang uống từng ngụm bia, giấc mơ này cho thấy bạn đang có chuyện buồn nhưng không có ai để tâm sự. Những lúc này bạn nên tìm tới người nào đó, chẳng hạn như bạn thân, người nhà để có thể giải bày tâm sự giúp bạn cảm thấy nhẹ nhõm và tâm hồn thoải mái hơn đấy. Nằm mơ thấy ăn nhậu với bạn bè, giấc mơ mang ngụ ý tình bạn của bạn với những người bạn của mình càng ngày càng được thắt chặt, hiểu nhau hơn. Tuy nhiên giấc mơ này cũng cho thấy tài chính của bạn sẽ bị thâm hụt, vì thế bạn cần quản lý tài chính của mình, chi tiêu một cách hợp lý nhé. Chiêm bao thấy ăn uống ở nhà người thân, cho thấy bạn là người có khả năng kết nối mọi người với nhau giúp mọi người xích lại gần nhau hơn. Mơ thấy mình ăn nhậu với người lạ, dự báo bạn sắp gặp phải vấn đề nào đó. Tuy nhiên, giấc mơ cũng cho thấy bạn sắp có quý nhân phù trợ, bạn hãy nỗ lực hết sức mình, mọi khó khăn sẽ vượt qua được hết nhé. Mơ thấy rượu đánh con gì ngủ mơ rượu vang có thể chọn số 35, 30. Nằm mê thấy rượu ngâm, 01, 22. Nằm mơ thấy uống bia đánh đề con 08 hoặc 16. Nằm mơ thấy uống rượu đánh lô số 45, 34 hoặc 90. Nằm mơ thấy ăn uống tại nhà ghi ngay con đề 50, 96 hoặc 28. Nằm mơ thấy chai rượu, bia bị vỡ đánh cặp số đẹp 11 hoặc 34. Nằm mơ thấy ăn nhậu với bạn bè đồng nghiệp đánh ngay con đề 16, 80 hoặc 64. Nằm mơ thấy nhậu ở quán ngoài trời đánh cặp số 94 hoặc 69. Nằm mơ thấy ăn nhậu với đối tác ghi ngay con 25, 91 hoặc 36. Ngủ mơ thấy bị say đánh đề con 04, 87 hoặc 54. Chiêm bao thấy ăn uống với người nhà đánh đề số 24, 79 hoặc 39.